Luông Pha Bang nằm ở miền Bắc Lào giữa vùng núi non trùng điệp, là nơi hợp lưu giữa hai con sông lớn Mekong và Nam Khang. Thành phố nhỏ bé này từng là trái tim của vương quốc Lan Sang, hay còn gọi là vương quốc Triệu Voi, được thành lập vào thế kỷ thứ 14 bởi vua Phan Ngâm. Trong suốt nhiều thế kỷ, Luông Pha Bang giữ vai trò là trung tâm chính trị, tôn giáo và văn hóa của người Lào, trước khi kinh đô được dời về Viêng Chăn vào cuối thế kỷ thứ 16. Tên gọi Luông Pha Bang bắt nguồn từ pho tượng Phật Phra Bang, một báu vật quốc gia mà người Khmer tặng cho vua Phan Ngâm. Bức tượng này được xem là biểu tượng linh thiêng bảo hộ cho đất nước Lào. Dưới thời Pháp thuộc, Luông Pha Bang trở thành trung tâm hành chính của Bắc Lào, nơi giao thoa giữa văn hóa Đông Dương và phương Tây. Những ngôi nhà gỗ truyền thống xen lẫn biệt thự kiểu Pháp, những con đường lát gạch cổ kính chạy dọc theo sông Mekong, tất cả tạo nên một không gian trầm mặc, tĩnh lặng và đầy bản sắc. Ngày nay, dù đã trải qua hàng trăm năm biến động lịch sử, Luông Pha Bang vẫn giữ được nét nguyên sơ và linh hồn của một cố đô cổ kính. Năm 1995, nơi đây được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới, không chỉ vì vẻ đẹp kiến trúc mà còn là vì cách người dân gìn giữ nhịp sống chậm rãi, giản dị và đậm chất tâm linh. Xin chào tất cả mọi người, rất vui được gặp lại các bạn. Mình mới vừa bắt một chiếc xe túc túc để đi từ khách sạn ở Viêng Chăn đi tới đây là cái ga tàu cao tốc. Bây giờ mình sẽ đi Luông Pha Bang nhé. Thì hồi nãy ở tại khách sạn thì mình có nhờ bạn Lễ Tân hỏi cho mình một chiếc taxi. Thì bạn báo là khoảng là 240.000 kíp Lào. Thì mình thấy khá là đắt với cái quãng đường là khoảng 15 cây số thôi. Thế là mình lại đeo ba lô, mình ra ngoài mình hỏi một chiếc túc túc. Thì cái ông tài xế ông lại đòi tới 400.000 kíp Lào. Thế là sau một hồi bớt 1 thêm 2 thì hai bên chốt giá là 200.000 kíp Lào. Thì các bạn có thể tham khảo cái mức giá này thì mình thấy cũng khá là ok để cho cái chuyến đi các bạn tới Viêng Chăn nhé. Thì cái thời tiết của Viêng Chăn ngày hôm nay cũng khá là âm u, tại vì do cái ảnh hưởng của bão số 13 ở tại Việt Nam đấy, ở tại Philippines nữa. Đó, nên mình thấy rất là hay khi mà bữa hôm qua mình đi tham quan các điểm ở Viêng Chăn thì trời nó còn nắng và cũng chụp hình và quay phim cũng rất là đẹp. Đây mình đang ở bên trong của nhà ga, thì ngay chỗ này, ngay chỗ lối đi vào người ta sẽ có một cái cổng an ninh, thì tất cả mọi người phải quét cái hành lý qua cái cửa từ này và người ta rà soát rất là kỹ giống như ở sân bay. Đây là phía bên trong này, đó có những cái dãy ghế để mình ngồi mình chờ ha. Trên trần này rất là cao ha, người ta làm khá là đẹp. Đó, và xung quanh những cái hàng ghế ngồi chờ ấy thì là có những cái quầy nước, quầy bán snack hay là cà phê ở bên kia. Đi qua bên này là cái lối ra tàu này. Đó, lát nữa mình sẽ đi ra tàu phía bên này. Cái nhà ga và cái tuyến đường sắt này được Trung Quốc đầu tư xây dựng và hoàn thành vào năm 2021. Nhưng mà mình thấy là mặc dù là Trung Quốc xây dựng nhưng mà kiến trúc và vẫn rất là có nhiều nét rất là mang cái văn hóa Lào ở bên trong. Thì nguyên cái tuyến đường sắt mà cao tốc này sẽ nối cái tỉnh Côn Minh tới thành phố Viêng Chăn, thủ đô của Lào. Thì tổng cái quãng đường là 1035 km và riêng cái đường sắt nằm trong lãnh thổ Lào là 422 km thì chiếm là khoảng là 60% của tuyến đường sắt này. Thì bây giờ mình sẽ đi tàu này đi lên Luông Pha Bang thì mất chưa đầy 2 tiếng đồng hồ, và để đi nguyên tuyến từ Viêng Chăn đi tới Côn Minh thì phải mất 10 tiếng đồng hồ. Thì như các bạn biết đó, Lào là một quốc gia không có giáp biển nên cái chuyện mà vận tải đồ này kia rất là khó khăn. Nên nhờ cái tuyến đường sắt này mà cái du lịch của Lào cũng thu hút một lượng lớn khách từ Trung Quốc tới thì cũng rất là đỡ.
Đây bây giờ mình chuẩn bị đi ra tàu đây các bạn. Đó. Đây là tàu cao tốc của Lào nè. Ở bên ngoài người ta sơn 3 màu trên cái quốc kỳ Lào đó, rất là đẹp ha. Đây bây giờ mình đã tìm được chỗ ngồi của mình rồi. Thì cái tàu này do Trung Quốc đầu tư nên trong này người ta sẽ nói chuyện qua loa song ngữ là Lào để tiếng Trung. Cũng có rất là nhiều người khách Trung Quốc người ta đi du lịch bên này. Thì nói một chút về cái việc đặt vé của mình thì cái vé của mình cái tàu này mình đặt mới tối hôm qua thôi. Thì đáng ra là mình đặt cái chuyến là 11 giờ. Nhưng mà sáng nay khi mình ngồi mình uống cà phê thì mình nhận được một cái email từ cái nhà của nhà vận hành này thì bảo là giờ cái chuyến tàu của mình là sang là 3 giờ 40 đây. Thì mình đồng ý luôn, chứ còn không nếu mà không đồng ý người ta sẽ trả tiền lại cho mình. Nhưng mà mình kiểm tra cái lịch tàu chạy thì đây là cái chuyến cuối cùng rồi, nếu mà không đặt thì cũng hết tàu nên mình đồng ý luôn. Nên rút kinh nghiệm cho những cái bạn nào mà đi từ Viêng Chăn mà lên Luông Pha Băng bằng tàu này thì mình cũng nên đặt trước là 1-2 ngày đi để có cái giờ đẹp nhé. Hiện tại bây giờ là 6 giờ kém 15 ở tại phố cổ Luông Pha Băng và mình đang có mặt ở đây để chuẩn bị đi xem nghi thức khắc thực của các nhà sư. Thì phía bên này đang có một đoàn người ta đang ngồi xếp hàng trước rồi để người ta chờ các vị nhà sư đến, người ta sẽ hành lễ ra. Thì bây giờ các bạn hãy cùng mình theo dõi cái quá trình này. Rất là đông các bạn ha, một cái hàng dài tít từ dưới kia lên tới đây, hàng tít trên này luôn, quá đông người, hết cái đường này luôn, qua bên này nữa. Đó. Tại vì không thể nối được liền thì người ta sẽ ngồi xếp thành hình chữ L bên này. Ồ, trên này còn ghế nữa nè, người ta giăng cờ. Thì lát nữa là các hòa thượng họ sẽ đi trong cái đường này giăng cờ ha, bài bản. Bây giờ trời vẫn còn chưa tỏ và mọi người vẫn chưa nhìn thấy mặt được nhau, nhưng mà đã có một cái hàng dài người ta xếp hàng rất là dài. Mình áng chừng cũng phải là 400-500 mét chứ, rất là dài tiếp ngoài kia luôn. Nếu để mình đi bộ thêm một lúc nữa hình như hết cả cái phố cổ Luông Pha Băng này luôn á, là người ta ngồi xung quanh đây rất là vui ha. Bắt đầu rồi nè các bạn. Thì, tất cả mọi người, những ai mà muốn quay phim chụp hình thì nên đứng ở ngoài cái dây này nhá, đừng có đứng vô trong để cản đường các vị nhà sư này, người ta đang đi hành lễ. Bây giờ trời vẫn còn rất là sớm, với một cái lượng người nhiều như thế này, người ta ngồi để người ta chờ được hành lễ. Thì mình đến hồi nãy giờ mới được có 2 nhà sư trẻ với lại 3 chú tiểu, tổng cộng là có 5-6 người, thì làm sao người ta có thể nhận hết được những cái đồ ăn ở đây. Thì theo mình nghĩ là chắc là lát nữa thì mới có thêm những cái đoàn sư khác người ta tới, người ta khắc thực. Ở trước đây người ta có mấy cái giỏ nè, cái này không phải là giỏ rác nha, đây giỏ này ở bên kia và phía trên kia cũng có vài ba giỏ nữa. Thì tại vì đồ ăn người ta bỏ vào trong cái bình bát của các nhà sư này nhiều quá nên đôi khi họ phải bóc bớt ra, người ta bỏ vô trong cái này, là đây là cái giỏ đồ ăn thôi. Ở đây người ta cũng rất là sạch sẽ, mỗi người du khách hoặc là mỗi người dân mà chuẩn bị hành lễ thì người ta cũng đều đeo một cái găng tay ni lông để mình bóc xôi, mình bỏ vô mình bát cho nó vệ sinh ha. Thì ngoài cái hộp xôi ra thì còn có một cái mâm nhựa nhỏ nhỏ là bao gồm bánh kẹo, đồ chay. Nếu các bạn đi tới Luông Pha Băng và cũng muốn hành lễ khấn thực vào buổi sáng như các du khách ở đây thì có thể tại đây người ta bán những cái đồ ăn nè, mình sẽ trả tiền cho những cái chị này và mình cũng sẽ có một cái chỗ ngồi lại đây.
Tại vì sáng nay mình chủ yếu là mình đi quay để cho các bạn xem, nên mình sẽ không có ngồi. Nếu mà ngồi thì không có quay được nhiều. Ở đây người ta có cái bản nội quy khi đi xem cái lễ khất thực này nhé. Không có chiếu đèn flash vào các thầy nè. Thứ nhất là phải đứng cách xa khoảng 3 mét. Và cái trang phục ấy là không được phải che vai, ngực, đùi. Đó. Và chỗ này thì đây, một cái hộp xôi này có giá là 25.000 kíp, tức là khoảng 30.000 tiền Việt Nam mình cho nửa ký xôi hấp. Đó. Đây là bánh chuối, bánh gì đây là 20.000 kíp. Đó, khoảng tầm 25.000 tiền Việt mình. Bây giờ là 6 giờ 15 rồi, khoảng chừng 30 phút kể từ khi mình ra và trời đã bắt đầu là sáng rồi này. Thì từ cái lúc mà 6 cái nhà sư lúc nãy đi khất thực tới bây giờ thì chưa có thêm ai nữa. Cũng rất là buồn cười, người ta đã ra quy định là thông báo là cách những cái người nhà sư này khoảng là tầm 3 mét, không có lại gần. Thì mình đứng ở trên lề này mình quay thôi, vẫn có rất là nhiều người. Người ta đi tới sát sơn vô, người ta chụp hình á. Bây giờ là 6 giờ 30 thì buổi lễ khất thực ngày hôm nay hầu như là đã kết thúc rồi. Và lúc nãy trong cái thời gian chờ đợi ấy, thì cũng có một số chị mình thấy á, hình như dậy sớm đói bụng hay sao và buồn tay buồn chân thì cũng có lấy cái tay bóc cục xôi bỏ vào miệng ăn, trong khi đó mình chưa khất thực. Thì lưu ý nhá, khất thực xong thì muốn làm gì thì làm, còn chưa thì đừng có đụng vào. Thì sau khi mà phân phát những cái thức ăn cho các thầy xong thì mọi người ở đây bắt đầu lôi xôi ra ăn và cười nói rất là vui vẻ, không có chuyện gì hết. Đây các nhà sư người ta sẽ đi một vòng quanh cái con phố này thì rất là dễ nhận biết. Thì các bạn mà đi tới phố cổ Luông Pha Băng á, thì vào buổi sáng sớm thấy người ta xếp ghế như thế này, thì đây chính là cái khu mà người ta sẽ đi khất thực. Thì theo Phật giáo Nam Tông thì các vị nhà sư ở đây thì người ta thường là không có nấu ăn ở trong chùa, thì người ta sẽ đi khất thực vào buổi sáng và ăn một ngày 2 bữa, vào buổi sáng và buổi trưa, và sau giờ ngọ thì người ta sẽ không ăn nữa. Và đồ ăn của họ thì thường là đồ ăn chay. Cũng có một số là ăn thịt, nhưng mà tùy trường hợp nhé. Nếu mà cái thịt đó là thịt của động vật chết và không phải chính tay họ sát sanh thì họ vẫn được ăn. Sau cái buổi lễ khất thực này thì cũng có người của gọi là ban tổ chức ban tổ chức ở trong mặt kép nhé, thì người ta đi thu gom lại những cái ghế. Và thường các du khách tới đây thì cũng được phát cho mỗi người một cái khăn rằn để mình quấn lại cho nó giống người Lào. Ở đây có một cái quán cà phê nhìn rất là đẹp, rất là giống với cà phê ở Hội An, nên mình sẽ vô đây mình ngồi thử nha. Đây là ly cà phê của mình ở tại Luông Pha Băng. Hương cà phê rất là thơm, vị cà phê cũng rất là ngon. Hiện tại mình đang ngồi đây, đây là gọi là phố cổ của Luông Pha Băng đây. Nó cũng hơi cái giống cái phố cổ Hội An. Thì tối qua mình tới đây vào lúc 6 giờ và từ cái nhà ga tàu cao tốc ấy
Đi về đây thì mất khoảng tầm 45 phút. Thì mình đi cái xe ghép là khoảng 9 hay 10 người gì đó, thì mỗi người chỉ có 50 kíp Lào thôi, thì khoảng tầm 60.000 tiền Việt Nam mình. Thì đi về người ta sẽ thả mình ở gần đây luôn, và mình đi bộ về khách sạn rất là tiện. Giá cả nó cũng hợp lý nữa. Thì tối qua mình về tới đây thì khoảng tắm rửa xong thì khoảng tầm 7 giờ rồi, thì cũng không có quay chụp gì thêm, thì mình có đi dạo bộ xuống dưới này. Thì tối nay mình sẽ review kỹ càng hơn cho các bạn xem nhé. Nếu các bạn xem tới đây thấy thích vlog của mình, hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và ấn nút cái chuông. Việt Nam chúng ta thì sẽ sử dụng lịch của Tây phương, thì gọi là Tây lịch, thì năm nay gọi là năm 2025. Những nước như Lào hay Thái Lan thì người ta có một bộ lịch khác gọi là Phật lịch, thì năm này là năm 2568, tính từ khi Đức Phật sinh ra đời cho tới bây giờ là đã 2568 năm. Thì sau khi Đức Phật nhập vào cõi Niết Bàn vào thế kỷ thứ 5 trước công nguyên, thì những người đệ tử của Ngài vẫn giữ nguyên cái giáo lý ban đầu của Đức Phật dạy. Thì nhóm này gọi là những cái trưởng lão, tiếng Ấn Độ gọi là Theravada, thì tiếng Việt mình gọi là Thượng tọa bộ. Thì vài trăm năm sau đó, vào thế kỷ thứ nhất sau công nguyên, thì có một nhóm khác với tư tưởng cải cách và đổi mới, với những cái giáo lý muốn là không phải gò bó trong một cái việc là tu để giải thoát cho bản thân, mà muốn phổ độ chúng sanh và giải thoát cho cả thế gian. Nên nhóm này gọi là nhóm Bắc Tông. Thì cái nhóm ban đầu là nhóm Nam Tông. Nên cái Phật giáo ở tại Lào hay Thái Lan thì đó là Phật giáo nguyên thủy theo Đức Phật. Và nó có từ đâu? Vào thế kỷ thứ 3 sau công nguyên có một vị vua. Thì vị vua này rất là khát máu. Sau này ông đã quy y Tam Bảo và cho hai người con của mình đi tu, và mang cái kinh Phật từ Ấn Độ đi tới Sri Lanka. Thì tại Sri Lanka kinh Phật được chép lên những cái bia đá, và đó cũng là nơi đầu tiên chép kinh Phật một cách có hệ thống. Và từ Sri Lanka thì Phật giáo Nam Tông bắt đầu lan rộng sang Myanmar và trở thành quốc giáo. Và sau đó tiếp nối nữa thì những cái nước như Lào và Thái Lan cũng chịu ảnh hưởng. Thì bây giờ Phật giáo Nam Tông cũng sẽ trở thành quốc giáo của đất nước như là Sri Lanka, Myanmar, Lào và Thái Lan. Nhiều năm sau đó thì cái Phật giáo Bắc Tông được truyền bá sang Trung Quốc theo cái đường là của Đạt Ma Sư Tổ đó. Ông là người đầu tiên truyền bá Phật giáo từ Ấn Độ đi vào những cái nước khác ở tại Trung Quốc, nên chúng ta hình thành đây một cái giáo lý khác gọi là Bắc Tông. Thì nó chịu ảnh hưởng bởi các nước như là Trung Quốc, Việt Nam, Nhật Bản hay Hàn Quốc. Nên Phật giáo và Nam Tông và Bắc Tông có cái sự khác biệt tính từ cái nguồn gốc của Phật giáo bên Ấn Độ. Đối diện với quán cà phê Saffron lúc nãy mình ngồi mình ăn sáng đó, thì đây là cái chỗ bán vé tàu để đi tới cái hang gọi là Park O. Đây là cái ô của người bán vé. Thì lúc nãy mình mua vé rồi, thì một vé ở đây là 150.000 kíp Lào, tức là khoảng là 108.000 tiền Việt Nam mình. Thì từ đây lên hang Park O thì mình sẽ đi tàu là khoảng tầm 2 tiếng đồng hồ. Thì cái chuyến sớm nhất là 8 giờ rưỡi, thì bây giờ là 8 giờ 15 rồi, còn khoảng 15 phút nữa thì tàu sẽ bắt đầu chạy. Sau khoảng 1 tiếng rưỡi đồng hồ mình lên đây ở trên tàu, thì nhà thuyền người ta cho mình đi vô một cái ngôi làng là chuyên về rượu truyền thống của Lào, có tên là Bang Shanghai. Thì mời các bạn cùng tham quan với mình nhé. Ngôi làng này cũng nhỏ thôi, thì mình sẽ đi nhanh trong vòng khoảng
20 phút và sau đó mình đi ra lại thuyền để mình đi tiếp lên hang là Bắc Ô. Ở đây người ta có kiểu rượu rắn, rượu bò cạp nữa nè. Ồ, nhìn kinh không? Bên này thì người ta bán lụa của Lào này. Phía bên ngoài sát bờ sông thì người ta bán những cái đồ lưu niệm, rượu và lụa. Thì đi sâu vào trong này thì trong này biết là khu để người dân trong làng người ta ở đây. Rất là nhiều nhà ha. Bây giờ là thuyền đã tới được hang Bạc Ủng rồi, hang phía sau lưng mình đây. Bây giờ là khoảng là 11 giờ 20 thì tính ra là từ cái ở dưới Luông Pha Băng mình lên đây là gần 3 tiếng đồng hồ, rất là lâu. Nếu các bạn mà đi xe máy thì đi từ ở dưới kia lên đây thì khoảng tầm 30 cây số thôi. Nếu chạy chậm chậm thì cũng mất 1 tiếng. Và sau đó các bạn phải đi những cái thuyền nhỏ nhỏ từ phía bên bờ sông bên kia đi qua bên này, cũng là một lần thuyền nữa. Thì ngoài cái tiền vé là tàu này là 150.000 kíp thì mình phải trả vé tham quan ở đây là thêm 30.000 nữa, thì khoảng tầm 35.000 tiền Việt Nam mình. Do ảnh hưởng bởi cơn bão số 14 nên cái thời tiết hôm nay thì có một chút mưa, thì các bạn thấy cái bầu trời nó hơi âm u xíu, nó không có nắng. Thì mình sẽ có thời gian là tổng là 40 phút để tham quan ở đây. Thì ở đây có 2 cái hang. Thứ nhất là hang này là hang dưới và một cái hang nữa là hang trên, thì sẽ có 2 khu. Thì các bạn sẽ cùng mình khám phá từng hang nhé. Nếu các bạn xem tới đây thì hãy nhớ bấm like, bấm nút subscribe và ấn cái chuông. Cái hang dưới này thì nó rất là nhỏ mà du khách rất là đông nên nhìn có vẻ rất là chật chội ha. Bạn thấy này, các bậc đá thì người ta làm cũng dễ đi hơn, bước vài bậc là tới, nên những cái bạn nào mà sức khỏe yếu hay là những cái cô chú mà lớn tuổi thì vẫn có thể leo lên ở đây được, chuyện rất là dễ ha. Tổng số cái tượng Phật lớn nhỏ ở cái hang dưới này là khoảng là 4.000 tượng. Thì vào thế kỷ thứ 16 thì vua Sethathirat, tức là cái ông vua di dời cái kinh đô Luông Pha Băng về Viêng Chăn và cho xây cái tháp Thập Luẫn ở Viêng Chăn đó. Thì ông muốn gom lại những cái tượng Phật, những người dân nào mà tượng nào cũ mà hư hỏng này kia thì có thể mang vào, tập trung vào trong cái hang này để thờ. Đó. Và sau này những cái người dân khác người ta cũng có cái tập tục là thả tượng Phật ở dưới cái dòng sông Mekong này cho nó trôi xuống. Và những cái người dân mà hai bên bờ sông này người ta biết vớt được hoặc là nhặt được những bức tượng đó, người ta mang vào trên cái hang núi này để người ta thờ tiếp. Bây giờ mình sẽ đi leo lên cái hang trên nhé. Đây là cái hang ở phía trên, thì bên trong thì rất là tối nên người ta phải trông đèn thêm. Ở ngay chỗ lối vào thì có một cái bức tượng ông Phật nhìn rất là lạ, tại vì có cái bụng rất là to ha.
cái hang tranh này thì nó có không gian rộng hơn ở hang dưới, và trong này thì người ta có thắp hương nữa, nên mình vô đây mình ngửi được cái mùi trầm. Đi tàu tới đây thì rất là lâu, nhưng mà để tham quan cả hang tranh và hang dưới thì chỉ tốn đâu đó khoảng là 25-30 phút, rất là nhanh. Mình đi trong vòng là 25 phút là đã tham quan hết được cái hang này rồi. Nên đây cũng là một cái địa điểm đáng để đi, mình thấy cũng đẹp. Bây giờ thì mình đang trên đường đi về lại Luang Prabang, thì mình cứ lo là cũng mất 3 tiếng đồng hồ để đi về lại thì cũng hết ngày, nhưng mà rất là may anh lấy tàu anh nói là chỉ mất có 1 tiếng đồng hồ thôi. Thì bây giờ là khoảng là hơn 12 giờ thì mình sẽ về lại Luang Prabang vào lúc 1 giờ thì mình sẽ đi chơi tiếp ha. Phía sau lưng mình đây là khách sạn tên là Viocam không, một cái khách sạn mà mình đang ở và nó nằm ở trong luôn cái khu phố cổ luôn. Và đối diện của khách sạn của mình là cái bờ sông này, rất là nhiều cái quán ăn ha. Mình đứng đây mình có thể ngửi thấy cái mùi thơm của thức ăn. Thì nói một chút về cái khách sạn này thì mình ở 2 đêm thì giá mỗi đêm là 550.000, bằng tiền với khách sạn mình ở Viêng Chăn. Nhưng mà vì do cái vị trí nó nằm ở trung tâm ấy, nên cái phòng nó cũng sẽ nhỏ hơn và không có được rộng rãi giống như phòng ở Viêng Chăn. Đây là ngôi chùa Wat Siêng Thông, một ngôi chùa đẹp nhất và cổ nhất ở tại Luang Prabang. Ngôi chùa này được xây dựng vào năm 1560 dưới thời vua Sethathirat. Đây là vị vua mà dời kinh đô từ Luang Prabang về Viêng Chăn vậy, nên người Lào người ta rất là tôn sùng ha. Bây giờ mời các bạn vào thăm ngôi chùa này cùng với mình. Thì trong này chúng ta sẽ được vào trong và chụp hình và quay phim thoải mái nhé. Hồi nãy có cái cô kia khi mà mình đang giới thiệu á, thì bà này bà cũng ở ngồi, bà như bà gọi ai ở trong chùa ấy, nhưng mà tới nơi chùa chiền là nơi linh thiêng, người ta phải giữ im lặng, đứng ngoài này kêu 1 lần rồi không ai nói gì, kêu 2-3 lần nữa mà các bạn nghe giọng là biết, các bạn biết nước nào rồi, thì phải để cái người quản lý chùa người ta phải xịt. Đi vào trong này thì phải tháo mũ ra nhé và giữ im lặng, nên mình chỉ nói sơ sơ một xíu thôi. Thì trên cái bức tường này người ta vẽ rất là nhiều hình thù này của người Lào ngày xưa đấy, cái phong tục tập quán và cái thói quen của họ. Cái cửa này, cái cửa họ cũng chạm trổ rất là đẹp, rất là khéo. Thì có một số cái người ta đã thay đổi cho nó phù hợp với cái thời hôm nay. Ví dụ như những cái bóng đèn người ta lắp thêm này. Ở trên này thì người ta có cái quạt cây nữa, hoặc là người ta có lắp một cái camera rất là to ở ngay chỗ cái cửa ra vào chính luôn. Chùa ở Lào và Thái Lan người ta có chung một cái lối kiến trúc, đó là làm cái mái này rất là cao. Thì hiện tại trong cái ngôi chùa mà Wat Siêng Thông này, ngay cả cái trần ấy, người ta cũng vẽ và trang trí lên nó bằng những cái hình ảnh, người ta tô màu vàng lên đó rất là đẹp. Ở phía ngoài sân của chùa Wat Siêng Thông thì còn có những cái nhà phụ nữa. Thì trong này không có cái tượng Phật gì đâu, tượng Phật sẽ ở cái tòa chánh điện lúc nãy mình mới vô đó. Bên này người ta cũng có một cái nhà để người ta trưng bày, cũng thiết kế giống như một cái ngôi chùa, nhìn bên ngoài rất là đẹp. Thì ngoài sân phía trước chùa có những cái tháp nhọn nhọn này nè, thì mình gọi đó là stupa. Thì tiếng Việt mình gọi là tháp phù đồ đó. Cứ một mạng người còn hơn xây 7 tòa tháp phù đồ, chính là nói về cái này đây.
Đây là một cái địa điểm rất là đặc biệt, gọi là signature trong chùa Wat Siêng Thông. Hầu như tất cả mọi người đi tới đây đều tới cái chỗ này để chụp hình hết. Đây là một cái nhà nhỏ thôi. Trong này thì có một cái tượng Phật Bà đang nằm ha. Rồi bên ngoài này, bên ngoài này là một cái ô cửa sổ. Phía bên ngoài là người ta trang trí những cái hình vẽ rất là màu sắc, rất là đẹp. Thì thường là mọi người sẽ đứng vô trong kia và chui cái đầu đi ra đây để chụp hình, nên sẽ có nhiều cái hình ảnh mà các bạn mà đi tới đây chụp hình là người ta biết các bạn tới Luang Prabang rồi. Ngôi chùa Wat Siêng Thông thì mình thấy đây là một ngôi chùa rất là đẹp, rất là đáng đi tham quan. Thì bạn nào muốn chụp hình chụp ảnh mà cho đẹp, ít người á, thì nên đi vào buổi sáng sớm đi, chứ đi vào buổi chiều chiều như mình á, không chụp hình được cái gì đâu, dính người tà le à. Bây giờ mới là 4 giờ chiều thôi, nhưng mà thời tiết tại Luang Prabang được chia thành hai cực. Phía bên này là phố cổ, các bạn nhìn mây đen thui ra. Đây, xoay 180 độ đây qua đây. Đây là cái hướng về chùa Wat Siêng Thông lúc nãy mình đi á, thì bầu trời lại xanh rất là đẹp. Các bạn nhìn xem thử Luang Prabang có giống Hội An không? Bạn nào mà đi Hội An rồi thì hãy vô comment xem cho mình thử mình nói có đúng không nhé. Thì tối qua khi mà đi tàu từ Viêng Chăn xuống thì mình có đi cái xe 16 chỗ về đây, thì người ta thả xuống ngay trong cái khu phố này. Mình thấy xuống là đèn đốm rất là lung linh, mình thử wow, sao nó giống Hội An thế này. Phố cổ Luang Prabang thì được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1995. Còn Hội An của chúng ta thì được UNESCO công nhận vào năm 1999, tức là sau Luang Prabang 5 năm. Thì lý do tại sao mà cả Hội An và Luang Prabang có chung một cái nét kiến trúc là hơi tựa nhau. Tại vì trước đây Lào và Hội An Việt Nam ấy thì đều là cái thuộc địa của Pháp, nên người Pháp tới đây và người ta đã quy hoạch và xây dựng đây. Thì nói thì giống như thế, nhưng mà nếu các bạn nào tới cả hai nơi và nhìn kỹ càng về kiến trúc của nó ấy, thì với cái ở tại Luang Prabang thì các ngôi nhà ở đây thì người ta chỉ có nét kiến trúc của Pháp thôi. Nhưng mà Hội An thì nhà cửa có nét đặc biệt hơn, đó là pha trộn giữa kiến trúc của người Việt cổ, người Trung Hoa, người Nhật và người Pháp nữa, rất là nhiều nền kiến trúc. Thì ở đây cũng thỉnh thoảng là sẽ có những cái con dốc như bên này đó, sẽ đi xuống, nhưng mà ít dốc hơn Hội An thì nhiều dốc hơn. Vậy thôi, ok, bây giờ mình sẽ tập trung vô mình review Luang Prabang nhé. Mình so sánh với Hội An như thế là đủ rồi. Mình so sánh một chút xíu để các bạn có thể dễ hình dung hơn. Ở trong phố cổ thì người ta cũng có mấy cái cửa hàng bán đồ lưu niệm này, rất là nhiều. Phía bên này là nhà hàng, tiệm massage chân, massage đầu, massage body, rất là nhiều kiểu. Và cái xe cộ ở trong này thì người ta được tự do đi qua lại. Phía bên ngoài những cái quán này người ta cũng sẽ trang trí bằng những cái đèn lồng, thì ban đêm người ta bật lên nhìn sẽ rất là lung linh, rất là đẹp. Ok, mình tạm dừng cái việc review phố cổ lại đây một xíu nhé. Thì mình chờ một lúc nữa vào buổi tối khi mà phố cổ lên đèn mình sẽ ra lại đây để quay và review cho các bạn xem kỹ hơn. Trời mới vừa mưa xong nên nhìn đường rất là ẩm ướt nha. Mình chỉ đi chậm thôi, đi nhanh quá là dễ trơn trượt. Đường này thì người ta làm đường nhựa. Đây là quán cơm khi trưa mình ăn, thì một đĩa cơm ở đây là khoảng 45.000 kíp Lào, khoảng là 55.000 tiền Việt Nam. Hôm nay là tối thứ Bảy, nhưng mà dù là cuối tuần hay là ngày thường gì đó thì trong cái phố cổ thì người ta vẫn có thể là chạy xe được, người ta không có cấm xe ha. Buổi tối ở khu vực phố cổ này thì khá là nhộn nhịp,
kiểu như là ban ngày là mọi người tản ra, người ta đi suối rồi đi hang rồi các kiểu, và buổi tối người ta mới về đây, người ta tập trung và bắt đầu người ta mua sắm và chơi bời ở tại đây. Cái con đường của mình đang đi đây là con đường chính, thì tất cả các mặt hàng hay là cửa hiệu đồ nổi tiếng thì sẽ tập trung hết ở đây. Và cái chỗ mà khách sạn mình ở chỉ là cái con đường phụ thôi, nó là đường song song thôi, nó không có phải là đường chính giống như cái đường này. Đây người ta chủ yếu là người ta kinh doanh là ăn uống hoặc là ngủ nghỉ thì ở ngay chỗ cái đường mình ở. Còn mà muốn buôn bán là tấp nập thì phải lại đây. Thì con đường này nó chia thành hai phần. Cái phần thứ nhất là phía bên này là người ta có các kiểu như các kiosk ấy, để người ta buôn bán rồi shop rồi này kia. Thì phía bên này thì là cái chợ kiểu như ngồi xổm, thì người ta sẽ bán đồ giống như ở chợ hơn, nên giá cả nó sẽ rẻ hơn. Bây giờ thì mới là 7 giờ kém nên cũng có nhiều cái cửa hàng người ta mới dọn đồ ra. Cái khu chợ đêm này nói chung là mình thấy nó rất là dài, rất áng chừng khoảng tầm là 500 m hoặc là 800 m, rất là dài. Thì từ lúc ở Lào tới giờ là mình ở được 3 đêm rồi. Thì ngày hôm nào mình cũng đi bộ là khoảng tầm chừng chục cây số hết, không có ngày nào đi dưới chục cây. Nên các bạn nào sang đây thì chuẩn bị tinh thần là đi bộ rất là nhiều, coi như mình tập thể dục luôn. Thì mình dạo một vòng như thế là hết cái chợ đêm ở Lào rồi. Thì nó cũng dài đó, cũng rất là nhiều mặt hàng mới mẻ. Có một số cái thì giống với Thái Lan, một số cái thì giống với Việt Nam. Và cũng có đa phần là người ta có những cái mặt hàng gọi là đặc trưng của Lào, chỉ Lào mới có. Thì bạn nào mà muốn mua sắm hay đi chợ đêm mà muốn sầm uất ở đông vui hơn thì đi sau 7 giờ nhé. Tới lúc đó thì người ta cũng dọn hàng xong rồi, hoặc là người ta bán cho vài người rồi thì mình mới vô mua. Chứ người ta chưa bán được gì hết mà vô mua trả giá mở hàng rồi này kia thì người ta cũng tội họ ha. Trong này đây là một cái khu food court, tức là cái khu ăn uống ngoài trời. Thì ở giữa là những cái bàn ăn để cho thực khách người ta ngồi đây. Và xung quanh là những cái quầy bán đồ ăn, thì mình lại đó mình mua đồ ăn rồi mình có thể ngồi tại đây. Thì những cái food court như thế này thì mình đã gặp nhiều ở Thái Lan rồi nên mình sẽ không review nữa nhé. Đồ ăn ra rồi mấy bạn, thì nhìn đồ ăn rất là ngon ha. Thì cái nhà hàng này rất là đông người nên nó sẽ hơi ồn, nên các bạn thông cảm nhé. Mình sẽ cố gắng để mình nói cho các bạn nghe rõ hơn. Thì mình có gọi một chi bia, chỉ có ở Luang Prabang mới có thôi, đó là chia bia Luang Prabang. Đó. Bia này rất là thơm và có vị ngọt. Cái bia này thì nó không nặng giống như bia Lào, thì cái nồng độ của nó chỉ có là 4.5% thôi. Thì không dễ gì có cái dịp mà uống được cái bia mà đặc biệt như thế này, nên tối nay mình không uống bia Lào mà mình sẽ gọi bia này. Mình thấy uống rất là dễ chịu. Cái này là mấy cái bạn nữ nào uống cũng rất là dễ uống nhé. Ok, bây giờ bắt đầu tiết mục review ẩm thực ha. Đây, mình gọi là cái gì? Cá trên sông Mekong, súp gì đó. Đại khái là người ta nó viết tiếng Anh dài lắm, mình không có nhớ. Nhưng mà không ngờ nó ra là giống như là bún của Việt Nam mình vậy. Bây giờ mình sẽ ăn thử nha.
Thêm một chút nữa thì ở người Lào hoặc là người Thái thì người ta dùng nĩa, chứ người ta ít khi người ta dùng đũa giống như người Việt Nam mình. Thì Việt Nam là một trong số ít những dân tộc cầm đũa. Đũa thì bắt nguồn từ Trung Quốc, sau đó là tới Việt Nam. Các nước như Hàn Quốc hoặc Nhật Bản thì sau này mới dùng. Thì cách đây khoảng gần 100 năm thì những cái nước như Thái Lan hoặc Lào thì người ta mới biết dùng đũa, nên cái việc cầm đũa của người Việt Nam thì mình sẽ cầm cái kiểu rất là cứng cáp hơn so với người Lào hoặc là người Thái ha. Thôi bây giờ có cái gì dùng cái đó, bây giờ mình sẽ thử nhá. Có cái mùi nước dừa hơi cay nhẹ nên mình hơi sặc ha. Thử miếng cá nè. Đây là cá nhá. Cá nó không có vị gì hết, nó rất là nhạt. Thử miếng bún này. Cái món này nó kiểu như nó mix giữa món bún và cái món tôm dăm của Thái Lan lại với nhau. Thì mình ăn so với mình thì nó hơi nhạt, nó không có vị đậm đà giống như bún Việt Nam mình vậy. Ăn cũng tạm được, không quá ngon. Có món này nè. Đây là kiểu như gỏi gà ha. Đây, người ta có bắp chuối nè, có hành tây, người ta trộn với những cái rau thơm và ớt nữa. Có cái này vàng vàng này, hình như cái này là đu đủ hoặc là bí vậy đó. Món này là ngon tuyệt vời luôn. Nặng thêm xíu chanh nữa, ngon quá. Ăn lại nhau. Ở đây bây giờ nặng chanh vô rồi. Rất là ngon. Chào các bạn buổi sáng. Thì sáng nay mình dậy để mình đi làm lễ khất thực ha. Thì vừa mới mở cửa cái khách sạn để đi ra ngồi luôn, thì đã có cái em này em chờ sẵn trước ngồi rồi, cứ cầm cái lẳng xôi này, cứ đi vòng vòng coi thử có khách nào dạy là lại là giới thiệu liền. Thì em nói là một cái hộp mà xôi như thế này là 100.000 kíp. Thì thôi coi như là người ta đã mời chào rồi, thôi mình đi theo luôn. Thì mình sẽ lại cái chỗ hôm qua để mình làm lễ ha. Thì bây giờ là 5 giờ 38 phút, tức là 6 giờ kém 20 rồi. Thì ngồi chỗ này thì nó ít người, có vài người thôi. Người ta sẽ cho mình cái khăn rằng này để khoác vào cho nó giống người Lào. Vậy là cái buổi khất thực sáng nay đã xong rồi.
thì lúc nãy một cái hộp xôi với lại một cái khay bánh nó không có đủ, thì cái chị kia chỉ cứ đưa xôi đưa bánh vô cho mình, thì mình cứ thấy thế mình bóc mình cũng giường sướng thôi. Cuối cùng là giờ tính tiền không có đủ tiền trả, giờ phải đi ra cái ATM để rút tiền trả cho người ta đây. Thì bạn nào sang đây cũng đi cúng dường buổi sáng giống như mình nhá, thì cũng lưu ý, thì 100.000 kiếp Lào đó chỉ có một cái hộp xôi với lại một khay bánh thôi. Mà các bạn mà lấy thêm nhiều nữa là lát nữa người ta đếm cái đĩa đó người ta tính cũng nhiều tiền đấy. Bây giờ mình đang ở thác Cuang Si, thì đây là cái bãi giữ xe này. Thì mình thuê chiếc xe máy này của cái chỗ khách sạn luôn, với cái giá là 150.000 kiếp Lào và thêm 50.000 tiền đổ xăng nữa là tổng 200, tương đương với khoảng là 250.000 tiền Việt Nam mình. Thì thằng em cho thuê xe nó cũng tội, nó cũng nhắc, nó đưa cho mình cái ổ khóa, nó bảo là anh mà lên đó anh không thấy cái chỗ nào mà gửi xe ấy, thì anh nhớ lấy ổ khóa này khóa xe lại nhá, không mất xe. Thì để lên được cái thác Cuang Si này thì có hai cách, một là các bạn thuê xe máy giống như mình, hai là đi mấy cái xe ghép ấy, là nhưng mà 11 giờ người ta mới chạy, thì về lại đó thì mình sợ trễ. Thì mấy cái xe này là xe của khách du lịch theo đoàn á. Giá vé đi vào trong này là 60.000 kiếp Lào, thì bao gồm cái tiền xe điện, người ta sẽ chở mình leo lên cái chỗ cái lối đi lên suối. Bây giờ mình đã bắt đầu đi lên suối Cuang Si đây. Thì cái đường vào ở đây thì người ta rải nhựa. Thì mới mưa xong nên cái đường này hơi trơn. Nếu các bạn lên đây mà trời mưa thì nhớ cẩn thận nhé. Mang những cái đôi giày mà có đế chống trơn trượt. Đây là tầng thác thứ nhất mấy bạn. Thực sự là rất là hùng vĩ. Mình ở đây mình nghe tiếng nước chảy rất là mạnh mẽ, rất là đã. Mọi người dừng lại ở đây rất là nhiều để chụp hình nè. Thì đối với mỗi cái địa điểm đều có một câu chuyện riêng, đều có gắn liền với một truyền thuyết. Truyền thuyết có thể sinh ra từ một cái tên thì người ta mới nghĩ ra một câu chuyện, hoặc là cái tên có trước rồi người ta mới vẽ ra một câu chuyện truyền thuyết đi theo sau. Thì với cái thác mà Cuang Si này, theo tiếng Lào, Cuang có nghĩa là con nai và Si có nghĩa là đầu bằng tay. Thì theo truyền thuyết dân gian của người dân ở đây thì trước đây có một ông lão rất là tốt tính, thì ông lấy cái xẻng, ông đào một con suối nhỏ nó chảy, và có một con nai nằm uống nước suối đó và nằm tại chỗ ngủ, và bỗng dưng thì một suối ở dưới chỗ con nai nằm đó nó phun trào lên ra, thì tạo thành con suối Cuang Si như ngày hôm nay. Hello. The chicken how much? No. This one. How much?
이거 뭐 쌤는가? 100,000. 100% ok. Gặp mà em bé người Lào thấy mặt mũi cũng dễ thương này, ăn ủng hộ. Vô trong cái quán cơm này thì mình cũng phát hiện thêm một cái điều rất là lý thú. Hình như Lào người ta còn rừng nhiều nên bàn ghế ở đây người ta làm gỗ rất là dài, rất là to, đẹp lắm. Đây là một cái bộ bàn gỗ dài như này. Đó, có mấy cái đôn ghế này người ta làm từ gốc cây ha. Ở đây những cái bàn cho thực khách ngồi ăn người ta làm cũng gỗ rất là dài, khoảng tầm là 15 phân ha. Đây này, hôm nay tranh thủ đi review đồ gỗ Lào luôn. Đây. Cái này người ta xẻ từ một cái cây to ra luôn, một miếng ván nguyên khối luôn nè, không có đục đẽo gì thêm ha. Đây, cái ghế này. Cái ghế này người ta làm gỗ rất là dài, mình rinh rất là nặng luôn, không phải là nhẹ giống như ghế bình thường đâu. Ok. Đồ ăn ra rồi, leo núi xuống cũng hơi đói bụng. Thì mình có gọi ra một trái dừa này. Thì em nó chọn trái dừa mà xanh xanh tươi tươi tí, nhưng mà uống vô nó vẫn chua, nó không được ngọt lắm. Đây là cái đĩa gà. Nhìn hấp dẫn ha. Nửa con đây, một cái đùi và một cái nấm xôi. Giờ mình sẽ review nhé, đói quá. Đói thế này thì ăn cái gì cũng ngon ha. Ok. Thịt gà, xôi gấc và đàn bà. Riêng ba thứ đó thì phải dùng tay. Thì bây giờ mình sẽ dùng tay ăn thịt gà luôn. Cái đùi này. Có nước chấm nè. Thì cái này mình order xong thì người ta sẽ nướng lại cho nó chín, nướng kỹ một tí. Thì nướng cũng hơi lâu, mất tầm khoảng 15 phút mới xong con gà đây. Ngon. Vừa rồi là toàn bộ hành trình của mình ở tại Luông Pha Bang. Thì có rất là nhiều trải nghiệm cũng như nhiều bài học rất là đáng nhớ. Thì đúng như lời của nhà thơ Tứ Hữu đã từng viết: ai chiến thắng không hề chiến bại, ai nên khôn mà không lỡ dại đâu lăng. Có khờ dại thì mình mới khôn lên, mới upgrade lên được. Thì mình có một cái số cái lưu ý cho các bạn đi du lịch ở tại Luông Pha Bang. Thứ nhất là về tiền tệ thì các bạn có thể rút tiền mặt, tiền Việt Nam của mình thì sang đây đổi. Mà khi mà tiêu xài hết tiền rồi thì có thể dùng cái thẻ Visa của mình ra chỗ cây ATM có cái chữ là Master hoặc là Visa thì vô đó là rút. Thì rất nhiều cái cây ATM như thế ở tại trong khu phố cổ. Và cái thứ hai là mạng 4G. Thì SIM card ở tại Luông Pha Bang rất là rẻ, các bạn có thể mua ở tại nhà ga hoặc là sân bay. Thì giá đâu đó khoảng chừng là 100 hay là 80 nghìn kíp gì đó, mình không nhớ rõ lắm. Tuy nhiên thì mạng ở đây không có mạnh giống như ở Việt Nam hay là ở Thái Lan. Nên cái đoạn mà đi từ Viêng Chăn đi tàu xuống lên Luông Pha Bang này thì đi qua hầu như trên tàu là không có mạng. Thì các bạn có thể chuẩn bị cho mình một quyển sách để đọc trên tàu cho nó đỡ buồn ha. Chứ ngồi trên 2 tiếng đồng hồ mà không làm gì như mình thì cũng hơi chán. Cái thứ ba là về việc di chuyển qua lại giữa các địa điểm thì mình cũng đã tối ưu cái việc di chuyển thì cũng rất là khoa học rồi. Các bạn có thể đi theo mình hoặc là thuê xe máy và tự đi thì là tùy. Thêm một cái điều nữa là cái con người và ngôn ngữ thì người Lào mình thấy đánh giá rất là hiền. Mọi người là sống theo kiểu biết đủ nên người Lào người ta không có ham làm giàu. Và hầu hết những cái người mà tỷ phú ở tại Lào là người Việt kiều và người Hoa kiều. Còn người Lào thì người ta chỉ làm vừa đủ ăn thôi và người ta đóng cửa rất là sớm. Thì ở tại Luông Pha Bang là do là một cái địa điểm du lịch nên khoảng tầm 9 giờ người ta mới đóng cửa. Chứ những cái địa điểm khác thì sẽ là khoảng 5-6 giờ chiều là đóng cửa hết rồi. Về ngôn ngữ thì ở đây là không có giống Viêng Chăn. Ở đây người ta chủ yếu là sử dụng là tiếng Anh. Tại vì người Lào có nguồn gốc là từ tỉnh Vân Nam Trung Quốc, di cư từ thế kỷ thứ 8. Lúc đó là cái nước gọi là nước Nam Chiếu, tiền thân của đất nước Đại Lý mà có đoàn dự trong Thiên Long Bắc Bộ đó. Thì thế kỷ thứ 8 một nhóm người Thái Ca Đai,
người ta di chuyển xuống cái vùng phía Nam thì chia thành 4 hướng, là hướng ở bây giờ là có là người Thái ở Điện Biên Phủ nè, người Lào và người Thái Lan, và một nhóm ở người Sang ở Myanmar, cái vùng mà gần Tam Giác Vàng đó thì người ta nói tiếng Thái. Thì những cái nhóm người này thì có chung hệ ngôn ngữ Thái Ca Đai nên có thể hiểu nhau khoảng là 70-80%. Thì ở tại Luông Pha Băng nó khác với Viêng Chăn, thì mọi người trao đổi với nhau với du khách là chủ yếu là tiếng Anh. Thì sau này chính phủ Việt Nam và chính phủ Lào hợp tác, và Việt Nam mình cung cấp một cái số lượng học bổng cho sinh viên Lào, nên rất nhiều em sinh viên đi sang Việt Nam mình học tiếng Việt. Nên ở Viêng Chăn thì người ta nói tiếng Việt rất là sỏi, nhưng mà tại Luông Pha Băng thì hầu như là không có ai nói tiếng Việt hết. Thì đó là tất cả những gì ở tại Luông Pha Băng. Và mình xin tóm gọn lại mặc dù là mình cảm nhận nó không đẹp bằng Hội An, Đà Nẵng, nhưng mà mỗi nơi thì có một cái trải nghiệm riêng biệt, nên nói chung là Luông Pha Băng cũng là một nơi đáng để đi du lịch, và giá cả nó phải chăng, có thể nói là có phần rẻ hơn ở Việt Nam một chút. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết vlog của mình. Hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và ấn nút cái chuông nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình tiếp theo. Bye bye.